Mỗi lần về lại quê, điều đầu tiên đánh thức trong tôi không phải là tiếng gà gáy hay làn sương lãng đãng ngoài vườn, mà chính là tiếng nước chảy lách tách trong gian bếp sau nhà, nơi mẹ tôi đang rửa sườn non trong chiếc thau nhôm cũ bạc màu theo năm tháng. Bàn tay mẹ, gầy nhưng rắn rỏi, thoăn thoắt nhấc từng miếng sườn khỏi nồi nước sôi trụng sơ, rồi xối qua nước lạnh cho thịt săn lại, trắng hồng. Mùi thơm của thịt nóng hòa lẫn mùi khói bếp củi lẫn mùi đất quê sau trận mưa đêm làm lòng tôi trùng xuống. Bao năm xa xứ, đi khắp bốn phương trời, vậy mà chẳng nơi nào tôi tìm lại được cái cảm giác an yên như sáng nay khi đứng bên bếp, ngắm mẹ tôi rửa sườn chuẩn bị nấu nồi canh bí đao cho đứa con đi xa mới về. Mẹ tôi hay nói, món này dễ ăn mà mát ruột, con sống ở bển ăn đồ Tây riết chắc nội tạng khô queo rồi. Phải húp chút nước canh bí cho nó dịu. Tôi nghe mà cười thương cái giọng đậm chất quê, cái cách mẹ luôn xem mình như đứa trẻ chưa lớn. Nhưng trong cái chất giọng một mặt ấy là cả một chân tình mà không ngôn ngữ nào dịch được. Mẹ đâu biết, chính cái món canh tưởng đơn sơ ấy là điều tôi thèm khát biết bao năm nơi đất khách quê người. Không phải vì vị ngon, mà vì trong từng miếng sườn, từng lát bí là hương vị của tuổi thơ tôi. Cái thuở nhà chưa có tủ lạnh, mẹ phải đi chợ mỗi sáng sớm để chọn sườn tươi, rồi lựa trái bí đao còn dính xương sớm, cắt ra thấy hạt còn non, ruột trong veo. Bí đao quê tôi không bóng mượt như ở siêu thị nước ngoài. Nó xù xì, có khi còn dính chút đất phù sa. Nhưng mẹ tôi chỉ cần nhìn sơ qua là biết trái nào ngọt nước, trái nào nấu lên bị chua. Tôi từng hỏi mẹ sao biết, mẹ cười, nói giản đơn, mắt má quen rồi. Cái quen ấy không phải từ sách vở hay trường lớp nào mà ra, mà là từ cả một đời gắn bó với chợ quê, với bếp lửa, với từng bữa cơm nghèo nuôi con. Ở nơi ấy, kiến thức không đến từ bằng cấp mà từ tình thương và trải nghiệm. Tôi vẫn còn nhớ rõ những buổi trưa hè oi ả, sau khi đi học về lại chạy ù vào bếp, mồ hôi nhễ nhại mà mũi đã hít mùi thơm từ nồi canh mẹ nấu. Mẹ hay bảo tôi đi rửa mặt, thay đồ rồi mới được ăn. Nhưng có hôm đói quá, tôi chỉ ngồi ngay mép bàn, chờ mẹ chan cho một tô canh bí thật đầy, bỏ vào vài cọng ngò gai xanh biếc, rồi rắc thêm chút tiêu xay cho dậy mùi. Cái vị ngọt thanh của nước canh, mềm béo của sườn non và mát lành của bí đao đã in sâu trong trí nhớ tôi như một mùi vị không bao giờ phai. Sáng nay, khi nhìn mẹ lúi cúi rửa từng khúc sườn, tôi bỗng thấy thời gian như dừng lại. Những nếp nhăn hằn sâu trên trán mẹ, bàn tay chai sần vì bao năm gồng gánh nuôi con, tất cả bỗng trở nên quý giá đến nhói lòng. Tôi chợt nghĩ, có bao nhiêu lần mình được ngồi nhìn mẹ nấu ăn kể từ khi rời quê, có lẽ đếm trên đầu ngón tay. Cuộc sống cuốn tôi đi, đô thị và công việc làm tôi xa dần căn bếp có bờ tường tróc sơn ấy, xa dần tiếng rổ rá va nhau, tiếng nồi nước sôi lục bục trên bếp, và xa luôn cả sự bình yên mộc mạc mà chỉ nơi quê nhà mới có. Mẹ xong khâu rửa sườn thì bật bếp. Mẹ xào sơ sườn cho săn lại, rồi mới đổ nước vào hầm. Lúc đó, mẹ mới lấy trái bí đao ra, gọt vỏ bằng con dao con nhỏ, lưỡi mòn nhưng bén. Mỗi lát bí cắt ra đều đều, trắng tinh, đặt ngay ngắn trong cái rổ tre nhỏ. Con thấy không, bí quê mình dẻo, mùi thơm nhẹ chớ không hăng như bí bển, mẹ nói, mắt ánh lên niềm tự hào giản dị. Tôi gật đầu, mắt bỗng cay xè. Có lẽ do khói bếp, mà cũng có lẽ do lòng đang đầy ắp thứ cảm xúc khó gọi tên. Ở bên kia đại dương, tôi từng thử nấu món canh này. Mua sườn đông lạnh, bí đao từ siêu thị Hàn hay Trung Quốc, gia vị đầy đủ. Nhưng sao hương vị cứ lạc lõng. Có lần nấu xong, tôi bật khóc. Không phải vì món ăn dở, mà vì nó không mang theo cái cảm giác quê nhà. Ở nơi đó, tôi không nghe được tiếng bếp nổ tí tách, không ngửi được mùi khói quyện vào tóc, và quan trọng nhất, không có bóng dáng người mẹ đang lặng lẽ chuẩn bị từng công đoạn, như một nghi thức thầm lặng để trao gửi tình thương. Tôi ngồi xuống chiếc ghế gỗ cũ, chờ mẹ nêm nếm và chanh ra tô. Mùi nước canh bí ngọt thanh, thoảng chút gừng, chút hành và một ít nước mắm rút quê làm vị đậm đà, tròn trịa hơn. Mẹ chanh cho tôi tô đầu tiên, rồi đẩy qua trước mặt, ăn đi con, canh còn nóng. Tôi cầm muỗng, múc một thìa nhỏ đưa lên miệng. Cái vị ngọt thấm vào lưỡi, rồi lan tỏa khắp cổ họng, mang theo cả tuổi thơ, ký ức và tình thương của mẹ gói ghém trong từng muỗng canh bình dị. Chưa bao giờ tôi thấy một món ăn lại có thể lay động đến tận cùng như vậy. Không cần sang trọng, không cần công thức cầu kỳ, chỉ cần bàn tay mẹ và hương vị của quê nhà là đủ để khiến trái tim một đứa con xa xứ rung lên, rưng rưng mãi không thôi. Mẹ tôi không nấu món gì cầu kỳ, nhưng từng động tác của mẹ trong bếp luôn khiến tôi lặng người, như thể đang xem một nghi thức thiêng liêng mà cả đời chỉ mình mẹ hiểu thấu. Sáng nay, bếp ga kêu tách một tiếng khi mẹ bật lên ngọn lửa xanh đều. Mẹ đặt nồi lên bếp,
đổ sườn non đã rửa sạch, trụng sơ, rồi châm nước vào, bắt đầu nấu. Tôi ngồi bên cạnh, không nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát. Ngọn lửa cứ cháy lặng lẽ như một người bạn cũ lâu năm, quen thuộc đến mức tôi chỉ cần nghe tiếng rì rì của nó cũng đủ hình dung ra mùi vị đang dần hiện ra trong nồi. Hồi nhỏ, nhà tôi chưa có bếp ga, mẹ nấu bằng bếp củi. Cứ mỗi sáng, tôi nghe tiếng mẹ đập than, nhóm lửa, tiếng củi reo lép bép là biết sắp có cơm ăn. Bếp ga đến sau này, nhanh hơn, gọn hơn, nhưng mẹ vẫn giữ thói quen nấu nướng như ngày xưa. Mỗi lần nấu canh, mẹ vẫn luôn để lửa vừa phải, không bao giờ hấp tấp. Nấu món gì có nước là phải để nó riu riu, cho ngọt. Lửa to quá là sườn nó không mềm, bí cũng dễ bị bể. Mẹ nói thế, như một triết lý riêng của đời bếp núc. Tôi nhìn mẹ đứng bên nồi, tay cầm vá đảo nhẹ mấy miếng sườn cho nó chín đều. Hơi nước bốc lên làm mặt mẹ ửng đỏ. Mái tóc mẹ nay đã bạc nhiều, được cột gọn sau gáy bằng một cái dây thun màu đen. Dưới ánh sáng nhàn nhạt buổi sáng chiếu qua cửa sổ bếp, tôi thấy bóng mẹ in lên vách như một bức tranh cũ tĩnh lặng, dịu dàng, nhưng có một sức sống âm thầm mạnh mẽ. Sườn vừa sôi lại, mẹ hớt bọt thật kỹ, rồi đậy nắp nồi lại cho sườn tiếp tục nhừ. Mẹ quay sang lấy cái chảo nhỏ loại chảo nhôm đáy dày mẹ vẫn dùng để phi hành từ bao năm qua. Mẹ đổ vào một muỗng dầu, chờ dầu nóng thì bỏ vào đó một nắm hành tím băm nhuyễn, trộn thêm ít tỏi đập dập. Tiếng hành tỏi gặp dầu nóng lập tức vang lên tí tách, mùi thơm bốc lên khiến tôi gần như nhắm mắt lại vì quen thuộc quá đổi. Không phải chỉ là mùi hành phi, mà là mùi của những ngày thơ bé, khi tôi còn chạy chơi ngoài sân, rồi nghe mùi này là biết mẹ sắp gọi vào ăn cơm. Mẹ phi hành không để cháy, tay mẹ đảo đều, nhanh, canh vừa tới độ vàng là nhấc chảo xuống, nghiêng nghiêng, rồi đổ toàn bộ hành tỏi phi thơm vào nồi sườn đang sôi riu riu trên bếp. Tiếng xèo vang lên đầy hứng khởi, như một nốt nhạc nhỏ reo vui trong gian bếp. Cái mùi hành tỏi vàng ươm quyện vào nước sườn bốc lên thơm ngát. Cả căn bếp như thấm đẫm trong mùi vị ấy, giản dị mà đậm đà, như chính mẹ tôi, như chính mảnh đất miền Tây tôi đã bỏ lại sau lưng bao năm. Mẹ cầm muỗng nêm nếm lại, rồi chép miệng một cái, mắt sáng lên, như biết chắc nồi canh đã ngon ngọt hết ý rồi. Lúc đó mẹ mới lấy rổ bí đao đặt sẵn trên bàn, đổ từng lát vào nồi. Bí đao trắng trong, cắt đều tay, vừa chạm nước sôi là đổi màu, trở nên trong trẻo như viên ngọc mát lành. Mẹ dùng vá đảo nhẹ, rồi để lửa riu riu thêm vài phút nữa. Tôi ngồi im, nhưng lòng xao động. Bao nhiêu hình ảnh cũ như trỗi dậy. Có lần tôi bị sốt, người mệt lả, không ăn nổi gì. Mẹ không nấu cháo, mà nấu canh bí sườn. Tôi còn nhớ rõ cái vị ngọt của nước canh lúc ấy, như thuốc tiên, khiến tôi bỗng khỏe lại, người nhẹ bẫng. Cũng có lần tôi đi thi đại học, đêm trước ngày thi, mẹ không ngủ, nấu sẵn cho tôi nồi canh bí rồi để ủ nóng tới sáng. Mẹ nói, mai thi cái đầu, nhưng bao tử cũng cần mạnh. Câu nói ấy, tôi nhớ mãi đến tận bây giờ. Mẹ dặn tôi mở nắp nồi canh xem thử bí đã mềm chưa. Tôi làm theo, và hơi nước lại bốc lên, thơm ngào ngạt. Cả một trời quê hương như cuộn tròn trong luồng hơi nhỏ bé ấy. Tôi múc thử một miếng nước canh, vị ngọt thanh của bí, đậm đà của sườn, dậy mùi hành tỏi, làm tôi suýt nữa bật khóc. Lạ kỳ làm sao, chỉ là một món canh thôi, mà sao tôi thấy như mẹ đang chữa lành cho tất cả những tháng ngày tôi cô đơn nơi đất khách. Trong bếp, mẹ vẫn rón rén làm phần còn lại, rắc tiêu, cắt vài nhánh ngò gai, chuẩn bị chén mắm ớt. Mẹ làm mọi thứ như thể đang chuẩn bị một buổi lễ nhỏ để chào đón tôi về sau bao năm xa xứ. Tôi nhìn mẹ, lòng dâng trào một cảm xúc kỳ lạ, biết ơn, thương yêu và có chút gì đó hối hận. Hối hận vì đã đi xa quá lâu, để mẹ già thêm từng ngày trong gian bếp nhỏ, lặng lẽ nấu mãi một nồi canh cho người con luôn miệng nói bận. Tôi hỏi mẹ, má ơi, sao má không nấu kiểu mới, kiểu người ta hay làm ở thành phố, không phi hành tỏi, mà nấu trong nước dừa hay nêm bột nêm đặc biệt cho ngọt. Mẹ cười nhẹ, vừa rắc tiêu vừa nói, má quen tay rồi. Cách cũ nhưng ngon, miễn nấu bằng tình thương thì con ăn cũng thấy ngọt à. Tôi cúi mặt, không nói gì thêm. Trong câu nói giản đơn ấy là cả một chân lý lớn của đời người, mọi món ăn ngon nhất đều đến từ trái tim. Và có lẽ, chỉ những người mẹ, với những năm tháng âm thầm đứng bên bếp, mới hiểu rõ điều đó nhất. Mẹ tắt bếp, mùi canh thơm nồng lan khắp căn nhà. Tôi đứng dậy, tự tay bưng nồi canh ra bàn ăn. Tay mẹ run run lau mồ hôi trên trán, nhưng mắt mẹ ánh lên sự mãn nguyện. Về nhà rồi thì ráng ăn, má nấu theo kiểu xưa, không hợp khẩu vị sang nữa đâu nha. Mẹ nói vậy, nhưng tôi biết, trong từng miếng canh ấy là cả tuổi thơ tôi,
và cả một đời mẹ âm thầm lặng lẽ vun vén cho căn bếp quê nhà. Khi ngồi xuống mâm cơm, chan bát canh bí sườn mẹ vừa nấu, tôi chợt thấy tim mình mềm ra như một lát bí vừa chín tới. Vị ngọt của sườn, vị thanh mát của bí, thoang thoảng mùi hành tỏi phi thơm, tất cả không chỉ làm dịu bao mệt mỏi trên thân thể, mà còn gợi dậy những miền ký ức cũ kỹ tưởng đã lãng quên. Bữa cơm đơn sơ giữa gian bếp nhỏ bỗng trở thành một phép màu, kết nối hiện tại với quá khứ, nối liền trái tim đứa con xa xứ với bàn tay gầy guộc của mẹ. Tôi nhận ra rằng quê hương không chỉ là một nơi chốn trên bản đồ, mà là những gì sống động trong từng món ăn mẹ nấu, trong mùi khói bếp, tiếng gió qua hàng cau và ánh mắt đợi chờ của người thân. Đi xa đến đâu, thành đạt đến mức nào, thì một tô canh bí đậm đà nơi quê nhà vẫn là điều duy nhất có thể khiến người ta rơi nước mắt. Bởi vì quê hương, rốt cuộc, chính là nơi tình yêu bắt đầu, và là chốn duy nhất luôn rộng lòng đón ta trở về, dù chỉ với một bữa cơm bình dị.